nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách để xóa mật khẩu tài khoản Google trên cái dòng Samsung Galaxy G710. Rồi sau đây mình sẽ hướng dẫn cái dòng sản phẩm này nha. Đầu tiên á, thì mình sẽ kết nối Wi-Fi hoặc là 4G để mình vô cái phần thiết lập. Rồi, máy báo là hiện tại là cần đăng nhập cái tài khoản Google mà của máy mình đó, nhưng mà các bạn quên á thì sẽ không, mình nhập vào thì nó sẽ không có cho vào được, nên mình phải dùng cái cách là mình bypass nó. Để mà bypass cái dòng Sreen này thì cũng đơn giản lắm, mình sử dụng là cái phương thức là talkback. Để bật chế độ talkback của máy này lên đó thì mình sẽ nhấn liên tục nút hơn phải 4 lần. Rồi tiếp theo á, mình vẽ cái chữ L trên cái màn hình, mình chọn là talkback setting nha. Rồi mình tắt nó bằng cách mình nhấn cũng ba lần. Rồi mình kéo xuống đây, mình chọn là have and feedback. Mình chọn cái chữ about which là set for rồi nè. Rồi tiếp theo mình nhấp vô đây đấy. Mình nhấp vô cái phần 3 chấm, mình chọn là what later. Rồi nó sẽ ra là YouTube, mình chọn cancel. Mình sẽ là ghi cái trang web tại cái phần mềm về là chọn là vnrom.net. Rồi có chữ bypass này, mình chọn cái dòng bypass này. Hiện tại máy Sreen nó đang chạy là Android tầm bản 7.1 nên mình. Rồi tiếp theo mình chọn cái Google Setting và cái hàng iPad Launcher. Rồi mình vô cái phần bookmark nè, mình vô history, download history nè. Rồi mình mở cái hàng iPad Launcher lên, mình chọn Setting, mình chọn Ono nè, mình chọn nó. Rồi khi mình vô cái giao diện này á, thì mình vô cái đây, mình vô là file, mình cài đặt cái Google Setting lên. Mình vẫn done. Rồi mình vô cái phần cài đặt của máy, như setting nè. Rồi mình kiếm xuống cái phần app, mình kéo xuống cái kiếm cái Google Livestream nè, mình bấm cái này mình phải vô cái hàng Sreen Lock nè. Rồi mình kéo xuống đây ha, order nè, Sreen setting nè. Rồi mình vô bản trị viên thiết bị device admin nè. Rồi mình tắt cái pin my phone đi. Rồi mình vô phần app rồi, mình kéo xuống Google Livestream nè, mình disable nó. Rồi tiếp theo là mình vô cái phần Loud and Account, mình vô account, add account đó. Rồi có phần Google nè. Tới đây thì các bạn cứ nhập cái tài khoản Google mới mình vô là được. Phải đợi xíu đi rồi xong rồi.